Tuổi già, hãy chọn niềm vui, đừng ngồi một chỗ, ngậm ngùi nghĩ lo. Có tiền, đừng giữ, bò bò, kỳ kỳ, có cóp, ốm o, gầy mọn, ốm đau lại khổ. Các con có tiền, ép ký, miếng ngon, chẳng sạch, nhiều tiền, chưa hẳn hơn ai. Nhiều tiền, kỳ cóp, không xài là ngu, ra đường gặp bạn, lu bu, giao lưu. Chia sẻ, vô tư, mà cười, có cơ hội, thì hãy đi chơi, danh làm thắng cảnh, bạn mời là đi, sống đừng so sánh, suy bì, mỗi nhà, mỗi cảnh có chi mà buồn, vào Facebook để mà buồn, tuổi già quên hết nỗi buồn cũng qua, đừng bao giờ nghĩ mình già, mình vui, mình khỏe, thế là ok, cứ sống trọn vẹn từng ngày. Dẫu cho cuộc sống có nhiều đổi thay, mỗi buổi sáng hãy thức dậy thật sớm, ngắm bình minh tỏa sáng lấp lánh. Hãy cảm nhận cuộc sống đang trôi, lắng nghe tiếng chim hót ngoài kia. Hãy mỉm cười đón nhận từng khoảnh khắc, để tuổi già thêm phần ý nghĩa. Và khi nhìn lại, em sẽ thấy mình đã sống thật trọn vẹn từng ngày. Tuổi già không chỉ là những tháng năm, mà là những kỷ niệm đáng trân trọng.